Chào mừng đến với Kén tri thức. Năng lượng mặt trời đã vượt qua giới hạn của một giấc mơ và trở thành hiện tại của nhân loại, định hình lại cuộc sống chúng ta. Chúng ta đang đứng trước sự lựa chọn quan trọng, hoặc tiếp tục phụ thuộc vào than đá, dầu mỏ gây ô nhiễm, hoặc dứt khoát chuyển sang nguồn năng lượng sạch. Và đây là vị vua không ngai trong hơn 6 thập kỷ qua, những tấm pin silicon quen thuộc. Chúng bền bỉ, đáng tin cậy, nhưng đang đối mặt với những thách thức lớn về chi phí và hiệu suất. Để tạo ra vật liệu silicon siêu tinh khiết này, cần một quy trình sản xuất cực kỳ tốn kém và tiêu thụ năng lượng khổng lồ. Nhiệt độ luyện kim phải lên tới hơn 1000 độ C. Hơn nữa, tấm pin silicon còn rất nặng và cứng. Điều này hạn chế khả năng lắp đặt ở những nơi cần sự linh hoạt, như các bề mặt cong hay vật liệu dệt. Sau hàng thập kỷ nghiên cứu và phát triển, hiệu suất chuyển đổi năng lượng của silicon gần như đã đạt đến ngưỡng giới hạn lý thuyết của nó. Chúng ta cần một vật liệu đột phá hơn. Hãy tưởng tượng một loại vật liệu nhẹ đến mức có thể in lên kính cửa sổ hay uốn cong thành hình chiếc dù. Nó sẽ mở ra một kỷ nguyên mới cho năng lượng mặt trời đô thị. Và đó là lúc các nhà khoa học đặt cược vào một lớp vật liệu có tên gọi kỳ lạ, perovskite. Nó hứa hẹn thay đổi hoàn toàn cách chúng ta sản xuất điện. Perovskite không cần lò nung hàng ngàn độ C, mà có thể được tạo ra bằng cách trộn các hóa chất đơn giản và in chúng như mực. Nhưng chính xác thì nó là gì? Perovskite, trên thực tế, không phải là tên của một nguyên tố, mà là tên gọi chung cho bất kỳ vật liệu nào có cấu trúc tinh thể đặc biệt này, cấu trúc lập phương ABX. Trong cấu trúc này, A và B là các ion kim loại, còn X là ion halogen như iốt, brom hoặc clo. Chính sự linh hoạt thay đổi các thành phần này tạo nên sự kỳ diệu. Cấu trúc này được đặt tên theo khoáng vật học người Nga Lev Perovsky. Người đã phát hiện ra khoáng chất đầu tiên có cấu trúc này là canxi titanate vào năm 1839. Khác biệt cốt lõi với silicon nằm ở đây, cấu trúc perovskite đơn giản hơn, dễ sắp xếp hơn và không cần tinh khiết tuyệt đối để đạt hiệu suất cao. Nếu silicon là một tác phẩm điêu khắc đá quý cần lò nung hàng ngàn độ, thì perovskite lại giống như một loại mực in thông minh, được hòa tan trong dung môi. Vật liệu này có thể được chế tạo ở nhiệt độ phòng, hoặc chỉ cần gia nhiệt nhẹ, rồi được in hoặc phun trực tiếp lên các vật liệu nền khác. Ưu điểm đầu tiên, nó cực kỳ mỏng và linh hoạt. Độ dày của lớp hoạt tính perovskite chỉ bằng một phần rất nhỏ so với silicon. Chỉ vài trăm nanomet là đủ để tạo ra một tế bào quang điện hoạt động. Điều này giúp giảm đáng kể chi phí vật liệu và trọng lượng cuối cùng. Ưu điểm thứ hai là khả năng hấp thụ ánh sáng. Silicon chủ yếu hấp thụ các photon có bước sóng ở vùng cận hồng ngoại. Perovskite lại khác. Nó là một vật liệu hấp thụ ánh sáng tuyệt vời, có thể thu hoạch năng lượng hiệu quả từ một dải quang phổ rộng hơn nhiều. Với silicon, phần lớn năng lượng từ các photon có bước sóng ngắn hơn sẽ bị lãng phí dưới dạng nhiệt. Perovskite có thể chuyển đổi các photon đó thành electron hiệu quả hơn. Nhờ những tính chất này, perovskite đã đạt được những bước nhảy vọt về hiệu suất chưa từng có trong lịch sử pin mặt trời, từ 3% lên đến 25% chỉ trong hơn một thập kỷ. Đặc biệt, perovskite hoạt động hiệu quả ngay cả trong điều kiện ánh sáng yếu, chẳng hạn như ánh sáng nhân tạo trong nhà hoặc ánh sáng mờ của một ngày u ám. Điều này mở ra ứng dụng vô tận cho các thiết bị IoT và cảm biến không dây, có thể tự cung cấp năng lượng ngay trong văn phòng của bạn. Tóm lại, perovskite mang đến một công thức chiến thắng, chi phí sản xuất thấp, hiệu suất cao và tính linh hoạt vượt trội. Vậy, điều gì đã khiến vật liệu này trở nên siêu việt như vậy ở cấp độ phân tử? Chúng ta hãy cùng đi sâu vào cơ chế hóa học của nó. Để hiểu rõ, chúng ta cần so sánh cách hai vật liệu này xử lý một trong những nhiệm vụ cơ bản nhất, việc tạo ra các cặp electron lỗ trống. Tế bào quang điện hoạt động bằng cách thu nhận năng lượng photon từ mặt trời và sử dụng năng lượng đó để đá một electron ra khỏi quỹ đạo liên kết, tạo thành một cặp electron mang điện âm và lỗ trống mang điện dương. Chính việc tách và thu thập các cặp electron lỗ trống này ở hai cực của pin là thứ tạo ra dòng điện mà chúng ta sử dụng. Vấn đề của silicon nằm ở khoảng cách giải năng lượng, band gap. Khoảng cách này quá hẹp, khiến nó kém hiệu quả trong việc thu hoạch các photon có năng lượng cao. Khi một photon năng lượng cao va chạm, năng lượng dư thừa của nó không được chuyển hóa thành điện, mà bị giải phóng thành nhiệt, gây lãng phí năng lượng. Perovskite có một giải năng lượng lý tưởng hơn. Nó được điều chỉnh để khớp gần như hoàn hảo với phổ ánh sáng mặt trời, đặc biệt là ánh sáng nhìn thấy. Với khoảng cách này, perovskite có thể hấp thụ hiệu quả hơn, chuyển hóa một tỷ lệ năng lượng lớn hơn từ photon thành các cặp electron lỗ trống có thể sử dụng được. Không chỉ là tạo ra electron, mà còn là tốc độ thu thập chúng. Trong silicon, các electron di chuyển rất nhanh, nhưng đôi khi dễ bị kẹt lại tại các khuyết tật. Các điểm khuyết tật này hoạt động như bẫy và khiến electron bị kết hợp lại với lỗ trống trước khi chúng kịp đến điện cực, dẫn đến lãng phí điện năng. Vật liệu perovskite lại có khả năng tự sửa lỗi rất tốt trong quá trình chế tạo ra một mạng lưới ít khuyết tật hơn so với silicon tiêu chuẩn. Điều này cho phép electron và lỗ trống di chuyển tự do và lâu hơn, giảm thiểu hiện tượng tái hợp không mong muốn.
Nhưng đột phá lớn nhất của perovskite không phải là thay thế, mà là kết hợp với silicon. Đây là khái niệm về pin tandem. Pin tandem, pin xếp lắp, hoạt động như một hệ thống thu hoạch kép. Perovskite ở trên thu hoạch giải năng lượng cao, ánh sáng xanh lục, trong khi ánh sáng có năng lượng thấp hơn, đỏ hồng ngoại, dễ dàng xuyên qua lớp perovskite để được lớp silicon bên dưới thu thập. Về mặt lý thuyết, pin tandem có thể đạt hiệu suất chuyển đổi năng lượng lên đến 44%, vượt xa giới hạn 29% của silicon đơn lẻ. Tuy nhiên, sự kết hợp này không hề dễ dàng. Thách thức lớn nhất là đảm bảo sự ổn định và độ bền của lớp perovskite khi nó tiếp xúc với môi trường. Thách thức lớn nhất là đảm bảo sự ổn định và độ bền của lớp perovskite khi nó tiếp xúc với môi trường. Trong khi pin silicon có thể hoạt động bền bỉ trong 25 năm ngoài trời, thì các tế bào perovskite ban đầu chỉ duy trì được hiệu suất vài tháng. Thách thức thứ hai là vấn đề độc tố. Hầu hết các tế bào perovskite hoạt động hiệu quả nhất đều chứa một lượng nhỏ chì độc hại, lead. Dù lượng chì rất nhỏ, nhưng nguy cơ rò rỉ vào môi trường khi pin bị vỡ hoặc xử lý không đúng cách là một mối lo ngại lớn. Các nhà khoa học đang tích cực tìm kiếm các vật liệu thay thế chì như thiếc, tin hoặc germanium. Tuy nhiên, những vật liệu này lại thường kém ổn định hơn. Giải pháp hàng đầu cho vấn đề độ bền là đóng gói tiên tiến. Bằng cách bọc tế bào perovskite trong các vật liệu polymer siêu bền, chúng ta có thể ngăn chặn hơi ẩm. Một hướng nghiên cứu khác là thay đổi cấu trúc từ 3 chiều 3D sang 2 chiều 2D. Cấu trúc 2D giúp tăng cường khả năng chống ẩm và tăng độ ổn định hóa học. Bất chấp những thách thức, tiềm năng ứng dụng của perovskite là khổng lồ và không thể bỏ qua. Chúng ta có thể bao phủ bất cứ bề mặt nào bằng pin mặt trời. Hãy tưởng tượng các cửa sổ tòa nhà có thể vừa truyền ánh sáng tự nhiên, vừa tạo ra điện năng một cách vô hình. Đó là pin mặt trời trong suốt. Trong tương lai gần, có thể chúng ta sẽ không cần chạm sạc. Bạn chỉ cần cuộn pin ra khỏi cốp xe và dán lên bất cứ đâu để sạc. Nhiều công ty lớn đã bắt đầu xây dựng các dây chuyền sản xuất pin tandem thương mại, hứa hẹn sẽ đưa hiệu suất kỷ lục này ra khỏi phòng thí nghiệm. Perovskite không phải là câu trả lời duy nhất, nhưng nó là chìa khóa để mở khóa giới hạn của năng lượng mặt trời truyền thống. Nó sẽ đưa chúng ta đến gần hơn với một tương lai không carbon. Mặc dù perovskite có vẻ là vật liệu thần kỳ, nhưng để nó thực sự thay thế silicon, các nhà khoa học phải vượt qua 3 rào cản khoa học lớn: độ bền, độc tố và khả năng sản xuất hàng loạt. Độ bền, hay chính xác là sự kém ổn định với hơi ẩm, là kẻ thù lớn nhất. Nước có thể xâm nhập vào cấu trúc, gây ra phản ứng khiến vật liệu nhanh chóng bị phân hủy thành các hợp chất ban đầu. Các nhà nghiên cứu đã phải sử dụng công nghệ đóng gói, encapsulation, với các lớp polymer hoặc oxit kim loại siêu dày để bảo vệ tế bào. Việc này tốn kém nhưng cần thiết. Một giải pháp hóa học khác là sử dụng perovskite 2 chiều 2D. Cấu trúc xếp lớp này hoạt động như một bức tường, ngăn chặn hơi ẩm lan truyền qua toàn bộ vật liệu. Rào cản thứ hai là vấn đề độc tố chì. Dù là một trong 3 thành phần tạo ra hiệu suất cao nhất, chì lại là một kim loại nặng nguy hiểm. Khi pin bị hư hỏng, các ion chì có nguy cơ bị rửa trôi vào nguồn nước hoặc đất. Điều này đòi hỏi quy trình tái chế nghiêm ngặt và giải pháp vật liệu thay thế. Các phòng thí nghiệm đang chạy đua để phát triển các hợp chất không chứa chì, chẳng hạn như perovskite gốc thiếc. Tuy nhiên, những vật liệu thay thế này lại thường kém ổn định hơn. Rào cản thứ ba là tính đồng đều trong sản xuất hàng loạt. Quá trình in hoặc phun sơn rất nhạy cảm và dễ dẫn đến khuyết tật nếu không được kiểm soát chặt chẽ. Để chuyển từ phòng thí nghiệm sang nhà máy, cần có các quy trình sản xuất chính xác cao, điều khiển nhiệt độ và tốc độ kết tinh trên diện rộng. Mặc dù vậy, cuộc đua vẫn tiếp tục vì tương lai đang chờ đợi. Ứng dụng lớn nhất là BIPV hay pin quang điện tích hợp vào tòa nhà. Cửa sổ, mái nhà, mặt tiền, mọi bề mặt của công trình có thể trở thành nguồn phát điện thụ động mà không làm mất đi tính thẩm mỹ hay ánh sáng tự nhiên. Ứng dụng tiếp theo là công nghệ năng lượng mặc, Wearable Energy. Pin perovskite dẻo sẽ cho phép chúng ta sạc các thiết bị điện tử bằng quần áo hoặc ba lô. Lợi thế về trọng lượng sẽ biến perovskite thành vật liệu lý tưởng cho các drone, thiết bị bay không người lái, kéo dài đáng kể thời gian hoạt động của chúng. Hiện tại, các tế bào tandem thương mại đã đạt được hiệu suất vượt quá 30% ngoài trời, một con số mà silicon đơn thuần không thể mơ tới. Sự kết hợp giữa hiệu suất cao của tandem và khả năng sản xuất chi phí thấp của perovskite đang là mũi nhọn của cuộc cách mạng năng lượng toàn cầu. Dù còn nhiều việc phải làm với độ bền, perovskite đang chứng minh nó là nhân tố thay đổi cuộc chơi trong môi trường ánh sáng yếu, nơi silicon thất bại. Và cuối cùng, perovskite tạo ra cơ hội địa chính trị quan trọng. Nó cho phép các quốc gia đa dạng hóa nguồn cung ứng và không phụ thuộc vào chuỗi cung ứng silicon tập trung. Về mặt tái chế, các hợp chất perovskite có thể được hòa tan và tái sử dụng dễ dàng hơn so với vật liệu silicon cứng. Đây là một ưu điểm lớn về mặt môi trường. Hãy tưởng tượng một cánh đồng lúa, nơi nhà kính phủ pin perovskite vừa bảo vệ cây trồng, vừa tạo ra điện năng. Sự kết hợp giữa nông nghiệp và năng lượng. Dù pin lithium-ion thống trị hiện tại,
Perovskit hứa hẹn một giải pháp nhẹ hơn, bền vững hơn và dễ sản xuất hơn cho nhiều ứng dụng di động. Tóm lại, câu chuyện về Perovskit vẫn đang được viết tiếp. 3 rào cản lớn đang dần được tháo gỡ từng ngày bởi các nhà khoa học trên toàn thế giới. Perovskit có thể không hoàn toàn loại bỏ silicon, mà sẽ hợp tác với nó để tạo ra một kỷ nguyên mới của năng lượng mặt trời siêu hiệu quả. Vật liệu đơn giản, rẻ tiền và hiệu quả này sẽ là nhân tố quan trọng nhất để đạt được mục tiêu năng lượng sạch toàn cầu trong thập kỷ tới. Bạn nghĩ sao? Liệu Perovskit có phải là vật liệu cứu tinh thực sự cho hành tinh chúng ta? Nếu bạn thấy hành trình khám phá vật liệu đột phá này là hữu ích, đừng ngần ngại bày tỏ sự ủng hộ bằng cách nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo nhé. Bình luận bên dưới những ý kiến của bạn về pin tandem và liệu bạn có sẵn sàng lắp pin Perovskit trên mái nhà mình không? Kén tri thức luôn mong muốn mang đến những góc nhìn điện ảnh và khoa học nhất về thế giới vật chất mà chúng ta đang sống. Đừng quên xem các video khác của chúng tôi. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Kén tri thức trong hành trình khám phá những bí mật của khoa học đời sống.